Hello mọi người, hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng notebook LM. Thì đầu tiên, khi mà các bạn sử dụng những chatbot như là ChatGPT hoặc là Notion, thì khi mà cái lượng thông tin quá nhiều thì AI nó sẽ bị hallucination. Thì để giải quyết cái vấn đề đó, để mà AI không tự ý bịa thông tin thì notebook LM sẽ chỉ được dùng các cái tài liệu mà các bạn tải lên. Và còn hơn thế, notebook em sẽ có khả năng tổng hợp nghiên cứu sâu trên tất cả mọi nguồn dữ liệu mà các bạn upload lên. Thì notebook em sẽ hỗ trợ đủ loại như là PDF này, Google Docs, các link website hoặc là video YouTube, âm thanh. Thì nhờ đó thì notebook em được coi như là một cái công cụ giúp chúng ta học tập và làm việc khá là hiệu quả. Thì bây giờ mình sẽ đi đến các phần tiếp theo nhé. Ok, để truy cập vào notebook em thì các bạn sẽ nhập vào đường link là notebooklm.google. Thì đây là màn hình landing page của notebook LM. Tiếp theo thì bạn sẽ chọn là try notebook LM. Thì đây sẽ ra form dashboard của notebook LM. Các bạn có thể nhìn thấy nó sẽ có hai phần là future notebook và recent notebook. Thì nếu các bạn lập tài khoản Google mới thì nó sẽ không có cái phần này. Đây là những cái recent notebook mà mình đã sử dụng trước đó. Còn đây phần future notebook thì đây là những cái mà gợi ý của notebook LM. Đây là cái template mẫu thôi, thì các bạn có thể chọn vào bất kỳ một template nào. Ở phần task này thì mình sẽ có phần notebook, my notebook này, future notebook và share with me. Tiếp theo thì mình có thể tìm kiếm theo những cái notebook mà mình đã tạo rồi. Tiếp theo mình có thể thay đổi được layout này. Và bây giờ thì mình sẽ tạo một cái notebook và mình sẽ giới thiệu qua cho các bạn những cái chức năng ở trong cái phần notebook này nha. Ok, thì đây là một cái notebook mà mình đã tạo trước đó. Thì như các bạn có thể nhìn thấy là cái phần giao diện cũng khá là giống so với những cái LM thông thường như là ChatGPT và Gemini cơ bản. Thì cũng sẽ có phần typing, phần kết quả trả lời. Nhưng mà ở đây thì cách thức hoạt động sẽ khác. Đối với các LM thông thường, ví dụ là ChatGPT và Gemini, thì các LM này hoạt động sẽ lấy những cái dữ liệu khổng lồ trên internet để phân tích và trả lời cho mình. Thì nhiều khi dữ liệu nó sẽ không đúng vào trọng tâm của mình hỏi. Còn về NoM thì hoạt động như là một cái trợ lý nghiên cứu. Thì NoM áp dụng cơ chế RAG. Thì NoM sẽ chỉ đọc và phân tích những cái tài liệu mà mình tải lên ở đây thôi. Thì NoM sẽ trở nên tuyệt đối về dữ liệu, không bị phân tâm bởi những cái dữ liệu ở bên ngoài. Nhờ đó thì NoM sẽ tránh được cái ảo giác AI hallucinate. Thì những cái phần mà hallucinate này sẽ thường diễn ra ở những cái LM như là ChatGPT chẳng hạn. Thì nhiều khi ChatGPT sẽ trả lời mà bịa những cái thông tin này ra, nhưng mà NoM thì giải quyết bằng các cái tài liệu, vì NoM sẽ xử lý những cái tài liệu mình import ở đây, nên là mọi câu trả lời của notebook LM sẽ đều reference tới các phần ở những cái tài liệu mà mình đã import vào. Và một cái nữa thì notebook LM sẽ đều đi kèm với những cái nốt, những cái chú thích, và nó sẽ highlight đúng dòng, đúng đoạn văn trong cái tài liệu gốc của mình. Thì bạn sẽ không phải lo về phần hallucinate của notebook LM. Và một tính năng nữa là tính năng audio overview. Thì cái tính năng này là hiện tại đang rất là hot trend ở trên internet. Thì NoM có thể tạo những cái văn bản thành một cái video phân tích này, hoặc có thể là những cái video châm biếm đùa giỡn.
thì đây là một tính năng khá là hay, và có thể tạo ra được cái podcast nữa, podcast AI. Cái tiếp theo thì Notebook em có thể sử dụng multi document, vì khi mà sử dụng được nhiều những cái document này thì mình có thể Notebook em sẽ có thể đọc chéo những cái document với nhau, thì mình có thể tổng hợp, như là nó là một cái cross reference, mình có thể đọc chéo những cái tài liệu này với nhau và so sánh. Cái cuối cùng là Notebook em thì cam kết về bảo mật dữ liệu, privacy by design. Thì Google cam kết rõ ràng rằng dữ liệu của Notebook em là chỉ là của riêng mình thôi, sẽ là private đối với mình. Ok, để tạo một cái notebook cho riêng mình thì đầu tiên bạn sẽ click vào Create New Notebook. Tiếp theo ở trong màn hình này thì việc đầu tiên là các bạn sẽ phải add cái source của các bạn, thì các bạn sẽ phải tìm kiếm cái nguồn thông tin của các bạn để các bạn add vào. Thì ở đây sẽ có hai option, một là thứ nhất là các bạn sẽ add theo typing là prompt, thì ở đây sẽ có hai option, là một là web này, hai là driver. Thứ hai là fast research hay deep research. Thì fast research thì Google em sẽ tìm kiếm nhanh hơn, còn deep research thì sẽ tìm kiếm chuyên sâu hơn và sẽ mất nhiều thời gian hơn. Thì cái phần này thì nó khá là giống với ChatGPT, những cái model LLM, ví dụ là ChatGPT này, Gemini này, thì khi các bạn search ở đây thì cái nguồn thông tin thì sẽ được Google em tìm trên internet đó. Thì những cái nguồn này thì các bạn sẽ không kiểm chứng được, các bạn chưa chuẩn bị chưa ready cho những cái nguồn đó. Còn cái cách thứ hai là các bạn, ví dụ như các bạn đã có nguồn rồi thì các bạn có thể upload trực tiếp từ local là một này. Cái thứ hai là các bạn upload những cái link ở đây. Link ở đây thì sẽ có thể là link YouTube hoặc là link website, thì các bạn đã tin tưởng được cái nguồn đó thì các bạn có thể add link vào đây. Cái thứ ba là driver, và cái thứ tư các bạn có thể copy text vào. Thì những cái nguồn upload khá là đa dạng. Thì bây giờ mình sẽ upload một cái nguồn là nguồn website YouTube. Thì ở đây mình sẽ nhập YouTube vào hướng dẫn chạy bộ cho người mới bắt đầu chẳng hạn. Thì những cái video này thì coi như là mình đã xem qua rồi, và mình đã trust được với những cái nguồn này rồi. Thì ở đây mình sẽ copy link, mình sẽ ép vào đây, copy link này. Mình sẽ paste vào đây, cái này cũng vậy. Ok, sau đó mình sẽ bấm insert. Thì ở đây thì những cái link này là đã được Google Gemini đọc và đã upload thành công. Ở đây là upload thành công. Còn tiếp theo thì mình sẽ đến với các bạn là phần search the web for new resource này. Thì mình sẽ sử dụng hướng dẫn chạy bộ cho người mới bắt đầu. Đấy, thì mình cũng y hệt như vậy, sẽ có web này, mình sẽ chọn là fast research nhé. Thì mình sẽ tìm kiếm, thì ở đây Notebook em sẽ chủ động tìm kiếm những cái website ở nguồn ở trên internet. Đấy, thì ở đây thì đã tìm được 7 nguồn khác nhau ở trên internet. Thì những cái nguồn này thì mình chưa hề biết nhé, mình không biết là nó có trước rồi không. Thì mình sẽ phải đọc qua, chẳng hạn mình sẽ phải đọc tất cả những này. Thì những cái bài nào mà mình cho là ok, nó sẽ phù hợp với cái suộc của mình thì mình import vào. thì ở đây mình sẽ import hết lại. Giả sử mình đã đọc hết rồi, mình sẽ import lại. Thì những cái
short này đã import vào trong notebook của mình. Thì ở đây nếu mà tiếp tục muốn add rồi thì bạn phải bấm đây và bạn add. Ok. Ok, sau khi import xong thì mình từ đây mình đã có thể trò chuyện và chat với những cái knowledge của mình. Nhưng mà trước tiên thì mình sẽ thực hiện cài đặt một số config. Là đầu tiên mình vào phần setting này và chọn cái output language. Thì ở đây thì những cái source này của mình thì mình đang là tiếng Việt, cái nguồn này mình đang là tiếng Việt hết, nên là mình sẽ default của mình là tiếng Anh thì mình sẽ chuyển sang tiếng Việt. Ok, thì mình sẽ đảm bảo cho những cái phần output của mình sẽ là tiếng Việt và phần chat mình sẽ là tiếng Việt. Tiếp theo thì ở đây mình sẽ có phần là config chat. Thì ở đây thì nó sẽ có hai phần config, là đầu tiên là define do conversational roles, style or role, thì có nghĩa là mình sẽ config những cái style chat hoặc là những cái role chat dành cho để cho notebook của em, cho mình và cho notebook của em. Thì ở đây mình có thể chọn là learning guide này, là kiểu như là hướng dẫn học ấy. Thứ hai là custom, thì custom này thì mình sẽ có thể tự custom được cái style này, thế nên mình sẽ để default. Cái thứ hai là mình mình chọn cái response mà mình response length mà mình mong muốn, một là longer hay là shorter, thì ở đây mình sẽ chọn default. Ok, thì ở đây thì mình sẽ hỏi lúc của em là về cách cách chuẩn bị để chạy bộ 30 km. Thì ở đây notebook em sẽ finding những cái keywords ở trong cái knowledge này của mình. Thì ở đây mình tích hết thì notebook em sẽ rà soát trong những cái phần mà mình tích. Ở đây thì mình select all rồi, notebook em sẽ đang tìm những cái keyword và resport nó lại, tìm kiếm cho mình. Thì nó sẽ chỉ trong những cái số này của mình thôi nhá, nó sẽ không đi ra ngoài internet được. Thì ở đây mình đã có được cái output là đầu tiên là xây dựng kế hoạch học tập này, tăng cường này, đa dạng hóa bài chạy này. Thì ở đây một cái hay là notebook em sẽ có những cái flag dành cho mình. Thì ở đây những cái flag, những cái đánh dấu này thì nó sẽ nằm ở trong sort nào, trong suộc nào, nằm ở trong phần nào, thì nó đã tìm kiếm những cái phần sort của mình. Đây, đây, ok. Đấy chính là cái hay của Node.js. Thì ở đây thì mình có thể, khi mà mình chuẩn bị chạy, mình sẽ hỏi một câu tiếp theo là hãy lên plan tập luyện trong vòng 3 tuần. Thì ở đây Node.js sẽ suggest cho mình những cái câu hỏi mà liên quan đến cái phần mình hỏi đây. Thì đây bạn có thể gợi ý app chạy bộ nào tốt cho quãng đường 30 km này. Đây, cái lịch tập luyện trong 3 tuần là lịch tập này, chạy 3 ngày trên tuần này, tốc độ chạy này. Đấy, ok, thì ở đây cũng khá là chi tiết. Thì tiếp theo thì mình ở đây mình sẽ có thể là copy những cái câu trả lời này, hoặc là like, hoặc là this file. Thì một cái nữa là mình giới thiệu là cái phần save to note này.
Save to Note. Thì cái phần Save to Note này là khi mà các bạn kích vào thì những cái phần output này thì nó sẽ nó sẽ là nó sẽ hiển thị ra ở bên tay phải này của mình này. Đây là phần nốt của mình. Thì những cái nốt này thì mình có thể làm được khá nhiều việc. Thứ nhất là mình sẽ convert to short này, mình sẽ convert to short ở đây thì nó sẽ trở lại ở bên phần no read này để mình có thể tiếp tục dựa vào những cái output này thì nó sẽ là cái no read của mình luôn. Thì sau những câu hỏi tiếp theo thì nó sẽ đưa cái này phần này của mình để nó sẽ tính toán và phân tích. Bạn có thể convert all nodes này, export to doc này, export to sheet này, và có thể delete. Thì ở đây những cái option này khá là hay. Hoặc là ở đây bạn có thể add node chẳng hạn. Thì ở đây mình sẽ add node bằng manual thôi, new node và add node. Sau khi add thì mình có thể convert to short này luôn. Ok. Bây giờ thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn phần Studio này. Thì đây là phần mà mình thích nhất ở trong notebook LM. Thì đây là phần quan trọng nhất mình nghĩ là phần quan trọng nhất ở trong notebook LM. Thì những cái phần này thì ở đây là mình sẽ đang chọn những cái resource của mình. Thì những cái phần ở dưới dạng text thôi, dưới dạng link thôi, thì phần Studio này thì sẽ biến những cái dạng text và những cái dạng link này thành những cái biến thể khác nhau. Ở đây thì nó sẽ nằm trong phần Studio này nhé. Thì nếu các bạn không thấy thì các bạn có thể chọn về cái Expand Studio này thì nó sẽ hiển thị ra. Thì đầu tiên mình sẽ giới thiệu các bạn về phần audio ấy. Thì phần audio này thì notebook em sẽ generate ra cho mình một cái audio podcast ở đây từ cái resource này của mình. Thì ở đây mình sẽ bấm vào thì customize audio overview. Thì ở đây các bạn có thể format này, thì các bạn có thể chọn những cái dạng audio là deep dive này, là có nghĩa là phân tích sâu đấy. Phân tích sâu thì cái này thì mình tốn khá nhiều thời gian. Thì cái này nó sẽ tạo ra một hồ thoại bao gồm cái bức tranh tổng quát của mình. Cái thứ hai là brief này thì nó sẽ ngắn gọn hơn và generate sẽ nhanh hơn. Cái thứ ba là phần quick này, thì nó sẽ là một cái như kiểu là đánh giá và feedback lại để nâng cao hơn cái cuộc hội thoại của mình. Cái thứ tư là debate. Thì cái debate này là nó sẽ là tranh luận giữa hai host với nhau. Ở đây mình sẽ chọn cái kiểu là debate. Tiếp theo mình chọn tiếng Việt. Thì phần length này bạn có thể chọn short hoặc là default này. Mình ở đây mình chọn default. Tiếp theo thì cái này thì mình sẽ prompt này thì mình sẽ để AI có thể tập trung hơn vào cái mà mình nói ở đây. Thì ví dụ ở đây thì AI đã gợi ý cho mình những cái option này. Thì ở đây thì mình sẽ chọn một cái option là tạo một kế hoạch chạy bộ 8 tuần. Tạo một kế hoạch chạy bộ 8 tuần cho người mới tập trung vào việc chạy 5 km an toàn. Thì ở đây thì AI sẽ focus vào cái prompt này của mình. Thì ở đây mình sẽ generate với cái kiểu là debate này, generate. Ok, thì hiện tại là notebook của em đang thực hiện phân tích và generate cho mình. Thì cái này có thể mất khoảng vài phút. Ok, sau một khoảng thời gian thì notebook của em đã send thành công video cho mình. Thì bây giờ mình sẽ nghe thử nha. Bạn biết không, có một thống kê khá là đáng báo động thế này. Tới 75% những người mới bắt đầu xỏ giày chạy bộ thì họ dính chấn thương chỉ trong vòng 2 tháng đầu tiên. 75. Thì video là khoảng 17 phút nha. Ok, tiếp theo là đến phần slide deck. Thì trong phần slide deck này tương tự mình sẽ bấm vào và
sẽ có form customize slide deck. Từ đây mình sẽ có hai option chọn slide. Thứ nhất là phần detail desk và phần presenter slide. Thì phần detail desk thì có nghĩa là bạn sẽ tạo những cái slide chi tiết, with full text and detail, chi tiết và detail hơn. Còn phần presenter slide thì nó thiên về kiểu trình chiếu hơn, thì nó sẽ ít chữ hơn, nó chỉ mang tính chất là visual thôi. Thì đây mình sẽ chọn là mình sẽ muốn tổng quan hơn thì mình sẽ chọn detail desk. Tương tự vậy mình sẽ chọn tiếng Việt. Length thì mình sẽ chọn là default. Thì đây bạn có thể mô tả những cái mà bạn cần tạo trong cái slide. Từ đây mình sẽ không để gì và mình generate. Thì tương tự như vậy thì bạn cũng sẽ đợi một khoảng thời gian để cho notebook em có thể generate. Ok, sau khi notebook LM generate xong thì mình đã có một source rồi 15 slide. Bây giờ mình sẽ bấm vào chi tiết xem. Đây là các mẫu slide mà notebook em đã gen ra. Từ đây các bạn nhìn thấy là những slide này đang khá là đầy đủ, cùng một tone màu, cùng style, cùng một kiểu chữ, khá là đầy đủ. Thì ở đây thì các bạn có thể share này, download này, hoặc là trình chiếu slideshow này. Ok, tiếp theo thì mình sẽ cùng tìm hiểu về phần video overview. Thì ở đây thì phần custom video overview thì của mình cũng sẽ có 3 format. Đầu tiên là cinematics. Thì cái phần cinematic này thì cái style format của video của mình nó sẽ hấp dẫn này, phong phú này, nó sẽ như kiểu là một cái bộ phim, nó sẽ áp dụng cái storytelling là như kiểu kể chuyện đó. Thì video mình sẽ mang thiên hướng là phim. Cái thứ hai là explainers. Thì cái video này thì sẽ mang cái phong hướng theo như kiểu là logic và nó sẽ thiên hướng học thuật hơn. Cái thứ ba là brief. Thì brief này nó sẽ làm những cái video ngắn, thì nó sẽ thường được áp dụng cho những cái short video. Ở đây thì mình sẽ chọn là cinematic. Tiếp theo thì bạn cũng có thể là comment lại những cái, customize lại những cái trong cái video này của mình. Thì ở đây thì mình sẽ không customize lại. Thì bạn cũng có thể nhìn cái tags ở đây, thì bạn là notebook em suggest cho bạn, thì bạn cũng có thể chọn. Ok, thì bây giờ mình bắt đầu generate. Thì đây thì mình cũng sẽ mất một khoảng thời gian, thì mình sẽ đợi nhé. Ok, thì đây là video mà notebook em đã generate xong. Thì bây giờ mình sẽ xem thử nha. Sẽ bấm vào play. Thì ở đây thì các bạn có thể share này, hoặc là download cái video này, có thể đánh giá thích hoặc là không thích video. Thì bạn sẽ điền cái feedback vào form và rồi submit nhé. Gasping for air after only 60 seconds of running, the prospect of 5 kilometers likely feels impossible. Over the next 8 weeks, we will optimize your gear, record of your improvement over the 8-week block, standardizing your footwear and tracking your output. For week 1, use the momentum. Completing this first 30-minute session establishes the baseline routine you will repeat. Ok, video dài khoảng 5 phút. Mình thấy là cũng nội dung khá là đầy đủ rồi, và màu sắc thì cũng khá là điện ảnh, bởi vì mình đang để chế độ là cinematic. Ok,
Ok, tiếp theo mình sẽ đi đến phần My Maps. Thì My Map đây thì sẽ không có phần detail, thì mình sẽ chọn và nút em sẽ generate luôn ra cho mình. Và mình cũng sẽ mất một khoảng thời gian để nút em generate ra cho mình. Ok, thì đây là sau khi nút em đã generate ra cho mình thì mình sẽ bao gồm là 15 source ở đây. Thì My Map này thì bạn sẽ có thể delete đi. Thì đây mình sẽ bấm vào. Và đây thì sẽ hiển thị ra một cái form chứa toàn bộ những cái thông tin mà mình đã import ở bên ngoài. Thì ở đây nó sẽ có hướng dẫn chạy bộ toàn diện này, thì sẽ có phần kỹ thuật cơ bản này, lộ trình tập luyện này, tư thế chạy này, hít thở này. Thì ở đây một điều khá hay ở trong My Map này là bạn có thể click vào chi tiết vào một một cái thực thể ở đây. Ví dụ mình click vào trục cơ thể thẳng, thì ở đây thì nếu em sẽ từ từ cái trục cơ thể thẳng này em sẽ searching ở cái phần import này của mình, và sẽ define ra cho mình và explain ra cho mình cái phần định nghĩa này. Mình cũng có thể tìm, và ví dụ như là thở bằng cơ hoành này chẳng hạn, thì Novel cũng sẽ tìm ra cho mình và phân tích ra đâu là cái nguồn mà Novel cũng đã phân tích ra cho mình. Ok, tiếp theo thì mình sẽ đến với phần report. Thì khi bạn click vào phần report này thì nó sẽ có 8 cái option chọn cho các bạn. Thì đầu tiên là về phần create draw ons. Thì cái này thì phần report này thì các bạn sẽ tự định nghĩa những cái format dành cho report của các bạn. Thì các bạn kích vào thì ở đây mình sẽ có chọn language này, và sẽ mô tả những cái output mà bạn cần cho cái báo cáo của bạn. Tiếp theo thì đến phần briefing doc. Thì cái này có nghĩa là sẽ tóm tắt những cái nguồn dữ liệu này của các bạn, và sẽ tóm tắt theo key insight và những cái trích dẫn. Thì cái báo cáo này sẽ dùng trong trường hợp là khi các bạn chuẩn bị họp và đọc nhanh tài liệu. Cái thứ ba là study guides. Thì cái này thì nó sẽ là dạng học tập. Thì ở đây sẽ bao gồm là câu hỏi ngắn này, câu hỏi tự luận, dùng khi các bạn học và ôn tập. Cái thứ là blog post. Thì ở đây thì nội dung của blog post là kiểu như là các bạn có thể viết thành bài blog dễ đọc này, có storytelling này, insight, storytelling. Và cái này sẽ dùng khi làm content, viết bài chia sẻ hoặc là share. Có nhóm bên dưới là subject format. Thì cái này sẽ là cái gợi ý nâng cao cho các bạn. Thì đầu tiên sẽ là phần operational strategy guide. Thì cái này là hướng dẫn triển khai thực tế cho các bạn. Thì ở đây nó sẽ có step by step plan. Thì cái phần này sẽ dùng để làm SOP hoặc là guideline cho team. Tiếp theo thì phần technical performance report. Thì cái này sẽ là chuyên về IT, sẽ có những cái report kỹ thuật chuyên sâu, phân tích số liệu. Cái này sẽ liên quan đến phần IT và phần system. Tiếp theo sẽ là phần technique primer. Thì cái này sẽ giải thích cơ bản một cái định nghĩa kỹ thuật dễ hiểu, nó sẽ đi từ nền tảng. Thì khi mà các bạn muốn báo cáo của các bạn giải thích các cái concept thì các bạn sẽ dùng phần này. Và cuối cùng sẽ là training milestone overview. Thì cái này sẽ là tổng quan cái lộ trình training, mục đích của bạn chia theo từng giai đoạn. Cái này sẽ dùng khi bạn muốn lập ra roadmap hoặc là onboarding. Ok, từ đây thì mình sẽ chọn phần technical performance report. Ok, mình generate. Thì ở đây thì mình cũng sẽ đợi một khoảng thời gian. Ok, thì đây là báo cáo phân tích hiệu suất kỹ thuật. Thì mình sẽ bấm vào. Thì ở đây thì mình đã có một cái báo cáo phân tích
hiệu suất kỹ thuật tối ưu thiết bị và hệ thống. Thì ở đây nó sẽ khá nhiều những cái keyword, giải thích những cái keyword về phần kỹ thuật cho mình. Thì tại vì mình đang dùng cái format báo cáo là technical, ở đây thì có rất nhiều những cái keyword, mình thấy cũng khá là đầy đủ rồi. Thì ở đây thì các bạn có thể copy này, hoặc là các bạn có thể show prompt ở đây. Thì đây chính là prompt mà NovoM đã generate ra cho mình. Thì ở đây sẽ đánh giá kỹ thuật requirements. Ok, tiếp theo thì sẽ đến phần flashcard. Thì đây các bạn sẽ kích vào, và đây mình sẽ có thể customize được flashcard. Đầu tiên là number of cards, thì cái là số lượng thẻ, thì fewer nghĩa ít này, standard nghĩa là default có nghĩa là bình thường, còn more thì sẽ là nhiều. Thì đây mình sẽ để standard. Tiếp theo là level of difficulty, thì ở đây easy có nghĩa là dễ này, medium này, hard này. Thì đây mình sẽ để medium. Và phần tiếp theo thì khi mà bạn muốn cái flashcard này của bạn focus vào cái topic nào thì bạn có thể mô tả ở đây. Thì ở đây mình sẽ để default để trên một tĩnh nhé, và mình nhấn vào generate. Thế đây thì lúc em cũng sẽ mất một khoảng thời gian để generate ra flashcard này. Thì mình sẽ chờ xem. Ok, bộ flashcard của mình đã generate xong. Thì bây giờ mình sẽ click vào đây, thì mình flashcard nó sẽ có hai mặt. Thì ở đây mình sẽ nhấn vào, và mặt đầu tiên thì sẽ là câu hỏi này, mặt thứ hai thì sẽ là câu trả lời. Thì mình có thể next này, đây là câu hỏi, đây là câu trả lời. Thì có một cái hay là bạn có thể, nếu mà những câu nào chưa hiểu ấy, bạn có thể nhờ NotebookLM explain cho, thì NotebookLM sẽ tìm đến cái nguồn và giải thích cho bạn ở đây, thì cũng khá là hay. Ok, đây là khi mà NotebookLM đã tìm ra được nguồn và bạn có thể nhớ chi tiết hơn. Ok, tiếp theo là đến phần quiz. Thì ở đây thì NotebookLM sẽ tạo cho bạn các cái bộ câu hỏi. Ở đây thì khi mà bạn bấm vào đây thì mình sẽ tương tự như phần flashcard này, thì mình sẽ có phần customize quiz, thì cũng có số thẻ này và level này. Thì mình cũng sẽ để mặc định standard, medium. Thì đây bạn cũng có thể là focus, gợi ý cho AI focus vào những cái chủ đề nào thì bạn có thể nốt đây. Ở đây mình sẽ để default, sau đó mình sẽ generate. Thì khi mà generate quiz thì cũng sẽ mất một khoảng thời gian. Ok, thì ở đây thì mình đã có một bộ câu hỏi quiz, thì mình sẽ bấm vào. Thì ở đây mình sẽ có 10 câu hỏi, và ở đây thì những cái câu hỏi này cũng sẽ chỉ nằm trong những cái phần import này của các bạn. Thì các bạn lưu ý nhé, khi mà bạn tích vào những cái nguồn nào thì tự động cái câu hỏi này nó sẽ nằm trong nguồn đấy. Nếu mà bạn chỉ bấm một nguồn này thôi thì câu hỏi này nó sẽ lấy từ một nguồn này. Ở đây mình lấy tất cả, thì mình lưu ý là sẽ phải chọn lọc tất cả những cái nguồn này. Thì đây mình trả lời. Khi mà mình trả lời thì khi mà mình sai hoặc đúng thì các cái trường hợp này thì NotebookLM sẽ đều giải thích luôn cho mình ở bên dưới, và để mình có thể nhớ hơn. Hoặc là mình có thể nhấn vào plan này, thì tương tự như flashcard thì NotebookLM sẽ lại searching reading từ cái nguồn này và sẽ giải thích chi tiết cho mình ở đây. Next. Thì khi mà các bạn trả lời xong 10 câu hỏi thì NotebookLM sẽ tổng hợp cho các bạn số câu trả lời đúng, số câu trả lời sai. Thì các bạn khi mà đi làm lại thì các bạn sẽ nhớ được cái kiến thức của mình. Ok, tiếp theo thì mình sẽ đi đến phần infographic. Thì ở đây thì infographic thì mình sẽ miêu tả những hình ảnh, miêu tả những cái thông tin kiến thức bằng những cái hình ảnh của mình để mình có thể hiểu nhanh. Thì ở đây mình cũng sẽ
customize infographic. True language thì mình sẽ tiếng Việt này. True orientation thì mình có 3 option là đầu tiên là landscape này, portrait, square. Thì landscape thì có nghĩa là mình sẽ để chỉnh chiếu ngang giống như kiểu slide á, nó sẽ phù hợp với màn hình của slide. Còn portrait này thì nó sẽ giống kiểu ảnh chân dung, thì sẽ hợp với mobile hoặc là bạn đăng ảnh lên Pinterest. Cuối cùng là square thì nó sẽ là ảnh hình vuông, thì nó sẽ hợp với mạng xã hội. Và ok, thì ở đây mình sẽ chọn là landscape. Tiếp theo mình sẽ chọn là visual style, thì nó sẽ có khá nhiều option. Đầu tiên là auto select, thì cái này mình sẽ để AI tự chọn. Thứ hai là sketch note, thì cái này sẽ là hình vẽ tay này, hoặc là kawaii này, nó sẽ là hình kiểu cute. Thứ tư là professional, scientific, anime, thì đây mình sẽ chọn là professional. Cuối cùng là level detail, thì cái này mình sẽ có 3 option, thì ở đây mình sẽ chọn là detail. Cái này vừa beta thì mình sẽ thử nghiệm luôn. Cuối cùng là mình cũng sẽ có mô tả của mình, thì ở đây mình cũng sẽ giữ nguyên mình để default. Ok, mình sẽ generate. Ok, thì đây là infographic Google em đã generate ra cho mình, thì mình sẽ xem. Phía đây thì dựa trên hình ảnh này thì là cầm năng chạy bộ toàn diện này, thì LM đã kết hợp tổng quan cho mình công cụ hỗ trợ này, kỹ thuật chạy này, sáo hoán này, dinh dưỡng này. Thế đây cũng là một cái khá là đầy đủ rồi. Thì bạn có thể share này, download này. Ok, và cuối cùng thì mình sẽ tạo data table. Thì data table rồi em sẽ tạo cái bảng cho mình. Thì đây mình sẽ customize data table, thì cũng sẽ true language này, mình sẽ tiếng Việt. Ở đây thì mình sẽ mô tả là data table, những cái mong muốn của mình để tạo ra cái data table này. Thì đây mình sẽ giữ nguyên, mình sẽ không nhập gì. Ok, mình sẽ generate ra. Lúc này em đã generating data table. Ok, thì đây là cẩm năng toàn diện cho người mới bắt đầu, thì mình sẽ click vào đây cho mình. Thì đây mình sẽ phóng to ra. Thì đây sẽ có chủ đề này, nội dung này, lời khuyên, lưu ý, sản phẩm, phần nguồn. Ok, thì đây cũng sẽ có phần nốt lại cho mình. Ok, thì ở đây thì bạn có thể export to sheet. Ok, vừa rồi thì mình đã giới thiệu qua cho bạn về NoteBook, cách sử dụng và mục đích của NoteBook. Thì các bạn có thể sử dụng hàng ngày để tăng năng suất học tập và làm việc. Và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo nha.